So welcome everyone to this week's Gym Street live webinar for our newly and fast-growing Vietnamese community. Chào mừng mọi người đã đến với cái buổi webinar hôm nay dành cho cộng đồng Việt Nam chúng ta nhé. Cộng đồng đang phát triển rất là nhanh, ngày càng lớn mạnh. So every week I really get excited seeing that we are becoming more and more people who are regularly joining our weekly webinars from the Vietnamese community. And of course, this is a great development to see here. Và tôi rất là vui đó là mỗi tuần đều thấy được cái việc đó là ngày càng có nhiều người tham gia vào cái buổi webinar chúng ta nha. Đây là chính là một cái điều thiền rõ ràng nhất là cái cộng đồng chúng ta đang phát triển. So every week we switch such that one week we provide you the starter webinar for new beginners, which happened last week. And then every other week, we provide you with the hottest news and updates, which is going to happen here today, as you can see on my screen. Ok, thì mỗi tuần á, thì chúng tôi sẽ cố gắng là thay đổi cái chủ đề nha. Chẳng hạn như có tuần chúng tôi sẽ dành cái buổi webinar dành cho những cái người mới tham gia. Chẳng hạn như tuần vừa rồi chính là một cái buổi như vậy. Và trong những cái buổi khác thì chúng tôi sẽ cung cấp những thông tin về những cái điều mới mẻ của Street nha. Thì chẳng hạn như hôm nay, thì mọi người có thể thấy trên màn hình. So the first update I want to share with you is that our CEO Frank, together with our advisor Claudio, they're currently traveling Asia, which in this case is in particular Korea, Japan, and also Vietnam to host some live events for our communities. Thì cái điều đầu tiên chúng tôi muốn chia sẻ với mọi người đó chính là cái việc đó là cái ông CEO của chúng tôi chính là ông Frank, cũng như là cái người cố vấn chính là Claudio đang trong cái chuyến đi vòng quanh châu Á. Thì hiện tại là đang thăm Nhật Bản với lại Hàn Quốc và sắp tới sẽ là ở Việt Nam để chúng ta có thể là tổ chức một cái buổi sự kiện trực tiếp. So here you can see just a few pictures that they shared with us from the first live event that took place yesterday in Seoul, Korea. They're having a second one there today before they move on to Japan, and next week they will come visit you guys in Vietnam. Thì ở đây mọi người có thể thấy những bức hình được chia sẻ bởi cộng đồng Street đó. Thì đó là cái buổi ngày hôm qua, bên CEO Frank với lại Claudio đã ở Hàn Quốc để gặp gỡ mọi người. Và cái buổi ngày thứ hai, buổi gặp gỡ thứ hai chính là hôm nay nè, trước khi là bay qua Nhật và sau đó là sẽ bay vào qua Việt Nam vào tuần sau. Yes, and here you can already see it. The precise venue and so on is going to be shared with you via your sponsors, but you can already save the dates, of course. Thì ở đây mọi người có thể thấy đó chính là một cái địa điểm cũng như là cái thời gian sắp diễn ra, vân vân sẽ được chia sẻ mọi người thông qua các người tài trợ cho các bạn nha. All right, guys. So many reasons to get excited about Gym Street coming to visit you in person in Vietnam next week. Vậy đó mọi người, thì sẽ có rất nhiều những cái điều mới mẻ sắp tới sẽ đến với mọi người, được chia sẻ trực tiếp mặt đối mặt với mọi người trong cái buổi gặp gỡ trực tiếp của chúng ta. Right, and not only because of the Asia tour that we're currently having, but also due to community request, we extended for a second time our cash bonuses that you can receive for reaching the leadership incentives, but also our affiliate competition, where you can both win an R10 super bundle and a trip to our offices in Dubai and Yerevan in Armenia. Bởi vì là không chỉ vì là cái tour châu Á sắp tới mà cũng bởi vì là cái cộng đồng chúng ta đang đòi hỏi. Bởi vậy nên á, vì hai lý do này mà chúng tôi quyết định là chúng tôi sẽ gia hạn cái thời gian cho hai cái cuộc thi sắp đang diễn ra, đó là cuộc thi cash bonus và cuộc thi giành được tiền mặt khi mà các bạn đạt được những cấp độ nhất định, cũng như là cuộc thi trong cộng đồng của những người đang là thành viên của cái hệ thống hệ thống cấp bậc đó mọi người, để mà có thể giành được cái gói là R10 để tham gia Dubai và Yerevan. So while the cash bonuses got extended until the end of the month, the affiliate competition was extended for 2 weeks until the end of our Asia summer tour. Thì trong khi á, cái cuộc thi phần thưởng dành tiền mặt trực tiếp á, sẽ được giới hạn vào cuối của tháng, thì cái cuộc thi dành cho những cái người trong cộng đồng hệ thống đối tác của chúng ta á, sẽ được là gia hạn 2 tuần cho tới cuối của cái tour châu Á. So meaning those of you who are able to generate
$20,000 or more direct sales revenue with your first line partners, or alternatively $100,000 in team revenue, you are going to receive a free R10 super bundle. Vậy thiết là sao nào? Những cái người mà hiện tại ai đang ai đang là bán được là cái mức sale á, sale trực tiếp á, là ở mức $20,000, hoặc là cái team, cả cái team sale của các bạn á, giành được cái mức là $100,000, hay còn gọi là doanh thu nhóm á, thì mọi người đã đủ được tiêu chuẩn để giành được cái gói siêu cấp là R10 rồi. Dịch ở đây nó hơi sai sai đó mọi người, nhưng mà đại khái đó là gì đâu. Ai mà đang bán hàng trực tiếp mà được 20.000 á, hoặc là cả cái đội ngũ của mình là 100.000 là đủ tiêu chuẩn. And those of you who make it to who are able to generate $200,000 in team revenue until the 15th of July, you are going to be invited on that trip to our offices in both Dubai and Yerevan. Đối với những ai á mà đã tạo được cái mức doanh thu của cả cái đội nhóm của mình đó là 200.000 á, cho đến cuối ngày 15 tháng 7 thì là đã đủ tiêu chuẩn để sẽ được mời đến thăm hai cái địa điểm, đó chính là Dubai cũng như là Yerevan. But of course, just to remind you once more, next week you already have the chance to get to know our CEO in person along with our advisor Claudio, and they're both great people and you're going to enjoy their presence quite a bit. And of course, they also are going to bring you lots of exciting news regarding Gym Street, the first financial district in the Metaverse. Và một cái điều nhắc một xíu thôi, đó là tuần sau chính là cái cơ hội mọi người sẽ được gặp gỡ trực tiếp đối với CEO chúng tôi là ông Frank, cùng với là cái người trợ lý và người hướng dẫn, đó chính là Claudio. Họ là những người rất là tuyệt vời và chắc chắn là các bạn sẽ rất là hứng thú khi gặp họ, khi mà gặp mặt họ trực tiếp. Họ sẽ mang đến cho mọi người những cái tin rất là tuyệt vời về Gym Street, chính là cái phố tài chính đầu tiên trong Metaverse. And then there's another exciting extension that we also did, which is about our limited offer, the dual miner that allows you to earn 2 token rewards from only one virtual miner. Và một cái tin khác, đó chính là chúng tôi hiện tại đã gia hạn cái khoảng thời gian mà mọi người có thể là mua cái công cụ khai thác á, mà biến nó trực tiếp thành là công cụ khai thác kép nha. Gia hạn đến ngày 31 tháng 7. So again, there was quite some requests coming from our community asking if we could extend this special limited offer. So we asked our business partner Bitopex, would it be possible to release some more BPX tokens for this limited offer here for our community? Fortunately, they said yes. So we were able to extend that special deal for you guys, meaning until the end of July, you still have the chance to get your hands on our dual miner limited time offer. Bởi vì là có rất là nhiều người trong cộng đồng chúng ta là muốn gia hạn cái khoảng thời gian mà nhận được cái công cụ, nhận được những cái đồng BPX, cũng như là có thể chuyển hóa cái công cụ khai thác thành là công cụ khai thác kép, nên là chúng tôi làm việc làm việc với lại bên Bitopex để mà có thể là muốn họ là gia hạn cái khoảng thời gian mà cung cấp cho cộng đồng chúng ta thêm những cái đồng BPX, những cái token BPX, và rất là may mắn là cái việc đã thành công. Bởi vậy nên bây giờ có thể thông báo cho mọi người là cái việc này đã được là gia hạn rồi nha mọi người, tức là nó gia hạn đến cuối ngày tháng 7, là ngày chính xác ngày 31 tháng 7, để mọi người có cơ hội là nhận được cái công cụ khai thác kép. Right, and just to remind you how this is going to work, well, regularly every miner that's being purchased within Gym Street will always produce our own Metaverse token, which is Gymnet, but the dual miners are also going to generate the second rewards token simultaneously, which is the Bitopex token. Và cũng nhắc nhẹ cho mọi người một xíu thôi, đối với những ai mà chưa biết á, thì cái cách thức hoạt động của cái thằng thợ đào kép đó như sau. Tức là bây giờ trong khoảng thời gian đến cuối tháng 7, 31 tháng 7 là khoảng thời gian mà đã được gia hạn rồi á, thì mọi người cứ mua một cái thằng thợ đào nha, bất kỳ một cái máy đào nào á, thì nó sẽ tự động biến thành là máy đào kép nha. Tức là nó gia hạn gấp 2 cái đồng token. Một đồng token là cái đồng token riêng của cái Metaverse của bên Gym Street, là gọi là cái đồng Gymnet đó, và cái đồng thứ hai á chính là cái đồng BPX, token BPX của cái sàn Bitopex.
And of course, I see the slide is not quite up to date here. This means that every miner that's being purchased within the special offer period that started on the 1st of June and now got extended until the 31st of July. So there's the 3 missing here. So until the 31st of July, every miner that's being purchased within this period will automatically act as a dual miner. Cái slide hiện tại nó chưa được update mọi người, chưa được cập nhật mới á, thì nó đang chiếu số 3 đó. Thực ra là ngày 3 đến từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 31 tháng 7 lận nha mọi người. Thì cứ trong giai đoạn này thì bất kỳ cái thằng thợ đào nào hay cái máy đào nào á mua trong khoảng thời gian này, được mua trong khoảng thời gian này sẽ biến thành là máy đào kép. So for the period of 6 months, and the 6-month period always starts with the purchasing date of every individual miner, you're going to receive 2 token rewards, whereas the BPX rewards make up for 3.3% extra rewards per month. Thì cứ trong khoảng thời gian 6 tháng, tính từ cái khoảng thời gian mà mọi người mua cái máy đào nha. Tức là cứ khi nào mình mua máy đào á, sau đó 6 tháng, thời gian 6 tháng tiếp theo á, mọi người sẽ nhận được là gấp đôi cái đồng token. Trong đó thì cái đồng token BPX á, muốn nhấn mạnh ở đây á, cái đồng token BPX này á là mọi người sẽ nhận thêm đó nha, sẽ nhận thêm là 3,3% á. So let's have a closer look again how these BPX, the extra token rewards that you get here with the dual miner, are being calculated and distributed. Thì mọi người bây giờ chúng ta thử nhìn nhận một xíu, coi một xíu là cái cách mà những cái đồng phần thưởng thêm, cái đồng BPX sẽ được tính ra sao nha. Now, since this was a short-term special offer negotiated with our business partner Bitopex, it's realized as a semi-manual process actually, and here's how it works. Thì bởi vì là đây là cái đồng phần thưởng thêm, cái đồng BPX này á, thì bởi vì đây là một cái deal, một cái thỏa thuận ngắn hạn với lại bên Bitopex á, thì sẽ chỉ cho mọi người cái cách mà nó vận hành như thế này. So since you receive your BPX tokens on a weekly basis, we're going to break down the 6 months special offer period here into the according number of weeks. And if you do so, you will get 30 cents per week that are going to be used from each miner to purchase BPX tokens and redistribute as extra rewards for your dual miner. Thì đây nè, bởi vì là các bạn nhận được cái đồng BPX hàng tuần nha, thì bởi vậy nên ở đây quyết định là tách nó ra thành là hàng tuần đi cho mọi người dễ biết. Thì là mọi người hàng tuần á thì sẽ có là sẽ có là mỗi tuần á, là sẽ khoảng 0.38 đô la sẽ dành cho việc là mua cái đồng BPX, cái token BPX đó, và cái khoản mua đó sẽ được là quay trở lại vào cái phần thưởng của các bạn. So the regular price for a virtual miner is $50, and since 20% are used for the extra rewards, we're taking $10 from each miner to purchase BPX tokens throughout that 6 months period. Thường thì một cái thằng thợ đào là nó sẽ có giá là 50 đô đó, và bởi vì là sao nào, đó là tổng toàn bộ phần thưởng thêm sẽ là 20% nha. Bởi vậy nên á là cứ mọi người sẽ có là trong khoảng thời gian là 6 tháng thì là how many I just said 10 from each miner, which equals 20% extra rewards. Đó thì là sẽ dành đó là 10 đô á, cho cái đồng BPX đó trong khoảng thời gian là suốt khoảng thời gian 6 tháng này, để dành cho các phần thưởng thêm á, là tổng là 20% thưởng thêm đó. And those $10 then simply get spread across that 6 months period. Every week, we are going to buy BPX tokens at the weekly price. So throughout that period, you receive your BPX extra rewards on a dollar cost average basis. Thì cứ mỗi cái khoản tiền mà dành ra để mà mua cái đồng BPX đó, nó sẽ được là chia xuyên suốt trong khoảng thời gian là 6 tháng đó, thì dùng để mà mua cái đồng BPX để mà tặng thưởng cho các bạn nha.
Đó thì cái giá của cái đồng PPX mà cái lúc mà mua để tặng thưởng cho các bạn đó tùy thuộc vào cái giá ngay lúc đó nha, nó bao nhiêu thì là sẽ được bao nhiêu đó đồng PPX. And as we can see here, every miner, regardless whether you purchase the miner individually or as part of one of our super bundles, it will always be valued as at $50, such that $10 for every miner is going to be used for the BPX extra rewards. Thì mặc kệ là các bạn mua cái máy đào một cách riêng lẻ hay là mua cái máy đào này trong cái gói, mấy cái gói super bundle nha, mấy cái gói siêu cấp á, thì cái nào nó cũng có giá là $50 đó, cái công cụ đào, cái máy đào là cũng giá $50 đó, thì cứ lấy là $10 đó để mà mua cái phần thưởng là PPX. And just to remind you, Bitopex is a crypto options exchange, and if you come to our YouTube channel, you will find two special webinars that we have hosted here together with the CEO himself from Bitopex. His name is Sven Möller, and he joined us as special guest to explain to us what they do there at Bitopex, and then he also gave us a concrete platform introduction at the second webinar. Thì nhắc mọi người một xíu thôi, đó là đang nói về Bitopex. Thì những ai mà không biết Bitopex là cái gì thì nó là một cái sàn giao dịch quyền chọn nha. Thì giao dịch quyền chọn là cái gì? Sàn giao dịch quyền chọn là gì? Mọi người có thể là coi hai cái webinar lần trước đã có rồi trên YouTube mọi người. Thì trong đó cái webinar đầu tiên là giới thiệu ông CEO của Bitopex, của cái sàn giao dịch quyền chọn Bitopex. Thì đó chính là ông Sven Möller đó, ông ấy đã tham gia và ông ấy giải thích cho mọi người biết là cái giao dịch quyền chọn là gì rồi. Và trong cái buổi webinar thứ hai á, thì ông ấy cũng đã giới thiệu cho mọi người cách mà gia nhập, tham gia và tận dụng những cái quyền lợi trên cái sàn giao dịch quyền chọn Bitopex đó. And also, when you browse our YouTube channel, you're going to find that we have recently uploaded the first Bitopex tutorials that show you the steps, how to register your account, how to fund your account, how to buy these call and put options, and of course, how to withdraw your funds when you've generated some profits. Ok, và ngoài ra thì mọi người, nếu mà mọi người mà lướt mấy cái webinar này á, mọi người sẽ thấy có những cái webinar chỉ cho mọi người cách hướng dẫn mọi người tham gia vào cái sàn giao dịch quyền chọn Bitopex, cái cách mà đăng ký, cách mà bỏ tiền vào trong tài khoản, cách mà mua những cái quyền chọn, mua quyền chọn bán, cách mà rút tiền ra khỏi khi mà mọi người rút tiền ra khỏi sàn khi mà mọi người đã giành được cái lợi thế về tiền bạc. So let me quickly show you here on our YouTube channel, in fact. So if you come to our link tree, which we always show you at the end of the webinars, you can find here our Jim Street YouTube channel. Nếu mà đây để chỉ cho mọi người trực tiếp nha, thì mọi người muốn vào cái kênh mà YouTube, cái kênh của bên Bitopex sẽ coi mấy cái video đó, thì mọi người sẽ gửi cho mọi người cái đường link vào cuối mỗi buổi webinar. Thì đây là chỉ cho mọi người luôn đây nè. And when you browse the playlists, you can then find, for example, right here is that Bitopex tutorials playlist that I just showed you in the presentation slides. Nếu mà mọi người lướt vào cái mục là danh sách những cái video trong cái trang YouTube của cái kênh Jim Street đó, mọi người sẽ thấy chính là có một cái video là video tutorial, tức là video hướng dẫn mọi người. And the other playlist I want to show you is right here, the special webinar recordings, where you will find all our previous live webinar recordings uploaded, such that you can always come back here and rewatch them. Và một cái khác trong cái playlist, trong cái danh mục của những cái video này á, mọi người sẽ thấy được là có một cái list, một cái danh sách những cái webinar đặc biệt của những cái buổi trước, để mọi người có thể hiểu sâu hơn về mọi thứ của Jim Street. And as you can see, you will also find these Bitopex special webinars here in that playlist as well. Mọi người cũng có thể thấy được cái video đặc biệt của cái sàn giao dịch quyền chọn Bitopex trên đó luôn. Now, let's, since we're already in the browser, let's also come here to our Jim Street dashboard, just to show you again here our special offers, the super bundles, where you can see that the dual miner is still included here. And as long as that's the case, you are purchasing dual miners, of course, that are generating 2 token rewards as described.
Bởi vì chúng ta đang sẵn ở trong cái trình duyệt website rồi á, cái web browser trình duyệt web này rồi thì sẵn tiện chỉ cho mọi người luôn, đó chính là nếu mà mọi người vào trong cái danh mục cái trang điều khiển của cái trang Sheet á, mọi người có thể nhìn thấy là ở những cái gói super bundle, gọi là những cái gói siêu cấp á, mọi người có thể thấy đó là những cái thằng thợ đào á, những cái máy đào á, nó hiện tại nó vẫn là máy đào két. Tức là sao, trong khoảng thời gian này miễn là mọi người cứ trong khoảng thời gian này cứ mua máy đào á, thì sẽ tự động biến thành là máy đào két. And you can even change the dashboard to Vietnamese to view it in your own language, of course. Mọi người có thể chuyển sang tiếng Việt nha, cái bảng điều khiển này á. And here in that free incentives section, that's where you can check your personal qualification status regarding the free R10 super bundle that you can win here and your qualification status for the trip to our offices in Dubai and Armenia. Nếu mọi người vào cho cái mục là ưu đãi miễn phí, những cái ưu đãi, những cái thúc đẩy miễn phí đó, trong cái mọi người thấy cái bên tay trái đó, mọi người có thể thấy là hiện tại đang có hai cái cuộc thi hay là hai cái ưu đãi đang diễn ra đó. Mọi người nhìn vô đó, mọi người có thể biết là hiện tại cái tình trạng để mình giành được cả hai cái phần thưởng này như thế nào rồi, đã đạt được hay chưa, cần thêm bao nhiêu, thiếu bao nhiêu. Plus here you can also see that there's still 10 days and 10 hours left for you to reach these qualification requirements. Mọi người cũng có thể thấy là nó có cái hạn mức thời gian đó, nó hiện tại là còn 10 ngày á, để mọi người có thể là hoàn tất toàn bộ những cái điều kiện đưa ra để mà giành thắng lợi được hai cuộc thi này. And then just one more thing I want to quickly mention here, which is the 50% rule, to make sure everyone understands what's meant by this. Và một điều cũng cần phải chỉ cho mọi người một xíu nữa, chính là cái quy tắc 50% nha, để cho ai cũng hiểu, để mà có thể là chơi được và giành thắng lợi được mà không gặp bất kỳ vấn đề gì. So the 50% rule, this refers to the team revenue qualification requirements. Cái quy tắc 50% này chỉ áp dụng cho cái việc đó chính là cái doanh thu của nhóm thôi nha. And it means that one of your team partners can make up for a maximum of 50% of the entire qualification requirement. Thì đại khái quy tắc 50% này dành cho cái doanh thu cả nhóm á, thì giải thích một cách đơn giản nó là như sau, đó là chỉ được phép là một trong số những cái người đối tác của bạn được phép là tạo ra cái doanh thu là tối đa 50% của toàn bộ nhóm thôi nha. So, and when I say team partner, of course, I mean your team partner, including their entire team structure as well. Khi mà mình đang nói là cái đối tác của bạn á, mình ám chỉ là cả cái nhánh đó luôn á nha, chứ không phải là chỉ là một người nha, cả cái nhánh dưới đó luôn á. So to reach these team revenue qualification requirements, you would need to have at least 2 team partners within your team structure, and each of them can make up for 50% of the required team revenue. Thì để mà đạt được cái mức doanh thu nhóm nha, để mà thắng được hai cuộc thi này á, thì điều kiện đưa ra nữa đó chính là ít nhất trong cái đội ngũ của mình phải có 2 người nha, ít nhất là 2 người, và một trong 2 người đó thì chỉ được phép là tạo ra tối đa là 50% doanh thu cả toàn bộ cấu trúc của cả cái đội nhóm. Of course, it can also be more than 2 team partners. The important fact here is that one of your team partners with their team structure can only make up for 50% of the required team revenue, as I said, and the rest can come from the second, third, or how many other team partners with their team structures as well. Thì nếu dĩ nhiên là có thể là trong cái đội ngũ của mình có thể là có nhiều hơn 2 người rồi, nhưng mà cái điều quan trọng đó chính là sao nào có thể là có nhiều hơn 2 người mà chỉ trong số những người đó chỉ có được phép là có, nhưng mà một người á trong cái nhánh đó chính là một cái nhánh trong toàn đội ngũ team của mình á, phải được áp dụng cái quy tắc 50%, tức là người đó chỉ được phép là tối đa 50% thôi nha. Những cái phần còn lại của cả cái doanh thu nhóm có thể là đến từ những cái người khác trong đội ngũ nhóm, hay là đến từ cái nhánh bên dưới đó, làm sao đó tổng lại đó là cộng lại cho nó ra được toàn bộ cái doanh thu nhóm là được. And now I just want to show you one more thing that's an update that's soon going to be implemented regarding our utility balance. Và một cái điều nữa cũng muốn chỉ cho mọi người chính là một cái update, một cái điều mới nha, về cái gọi là cái
cái tài khoản hữu dụng nha, còn gọi là cái utility balance đó mọi người nhìn trên màn hình mọi người thấy đó là cái số dư tiện ích đó, cái tài khoản tiện ích hay là gọi số dư tiện ích đó, một số những cái thay đổi sẽ có này. Giải thích cho mọi người nè. So the Gymnet rewards that you receive from your active miners in Gym Street are split in half, whereas one half is credited to your available balance and the other half is credited to your utility balance. Thì cái khoản phần thưởng từ cái máy đào hay là thợ đào của bạn á, thì những cái phần thưởng đó nó sẽ được tách làm hai nha, một nửa trong số đó sẽ vào trong cái số dư khả dụng nha, và một nửa sẽ vô cái số dư tiện ích nha, hay là cái tài khoản tiện ích, và cái tài khoản khả dụng á sẽ vô hai tài khoản khác nhau. And the rewards amount that you see down here, the daily rewards that the miner generates, always refers to each balance. So you're actually the miner is actually generating twice as much that you see here. That's because when you click on the available balance, you see the same amount as it's exactly, half of your Gymnet rewards that you receive. And when you click on the utility balance, you see the same amount again because it's the other half. So this can be a little bit confusing because it looks as if it's the same. But the thing is that you see 50% that goes into the available balance and then the same amount again credited to the utility balance. Bởi vì là mình đã nói đó là 50% á, nó sẽ vào trong cái số dư khả dụng và 50% vào trong số dư tiện ích. Bởi vậy nên mọi người có thể thấy đó là mọi người thấy cái mục là phần thưởng hàng ngày chỉ con số là 2.73 thấy không mọi người? Thì 2.73 đó chỉ là một nửa phần thưởng thôi, tức là phần thưởng tổng cộng hàng ngày các bạn nhận được phải nhân đôi lên. Chỉ có điều là nó tách ra hai cái tài khoản riêng á, nên thành ra chỉ có 2.73 ở mỗi tài khoản thôi. Thật ra thực sự cái phần thưởng các bạn nhận được là nhân 2 đó nha. Yeah. All right, so I think this makes sense so far. And regarding the utility balance, what you will be able to do with this, number one, you're going to be able to use these rewards that you collect here in your utility balance as part payments for virtual land parcels that you want to buy here and for super bundles. Thì cái tài khoản khả dụng, cái khoản tiền trong cái khoản đó, khoản tiền mọi người thấy trong cái số dư tiền dùng dùng để làm gì? Mọi người có thể dùng như là một phần cho việc chi trả cho việc là mua những cái gói đất nha, hoặc là mua những cái gói siêu cấp nha. Đó chính là hai cái chức năng của cái khoản tiền trong cái số dư tiện ích. And let's come back here to our dashboard real quick and do a dry run. So let's assume you want to buy a super bundle and make a part payment using your utility balance. Dạ, bây giờ mình thử nghiệm một cách trực tiếp nha. Bây giờ mình quay trở lại cái bảng điều khiển á, chẳng hạn như bây giờ chúng ta giả sử là chúng ta muốn mua một cái gói siêu cấp nha, và chúng ta sử dụng cái phần thưởng, cái số dư trong cái tài khoản khả dụng á, thì làm ra sao? Right, by clicking that buy button, you initiate the buy process. You can choose that you want to buy for yourself and then proceed. Mọi người bấm vào cái nút mua nha, chẳng hạn mua cái gói, bấm vào nút mua cái gói, mọi người chọn là cái mục là mua cho ai đó, chẳng hạn đây để là mua cho mình. And when you do so, when it comes to the payment options, you are going to find that there's also going to be an option including your Gymnet utility balance. Thì mọi người khi mà bấm nút tiếp tục rồi á, sẽ hiện ra cái chỗ là phương thức thanh toán ở đây á, thì mọi người có thể thấy là có một cái cách thức để thanh toán, đó chính là dùng cái số dư khả dụng. So let's jump back here to our presentation because I have prepared a slide with you with some screenshots where our design team and development team is already working on this new process that will be soon released, and that's what it's going to look like. Thì bây giờ chúng ta quay lại cái màn hình chính, cái chỗ bên cái bài thuyết trình PowerPoint một xíu nha, thì sẽ có một vài những cái chụp màn hình đó mà cái đội ngũ team của chúng tôi, cái team phát triển và team thiết kế đã tạo ra để mọi người biết được là nó sẽ hoạt động như thế nào. So in this example, we are showing the option that will be available for your utility balance, such that you can use your internal wallet plus utility balance to make your payment. Hồi nãy mọi người nhìn trong cái chỗ là cái phương thức thanh toán nó chưa có hiện ra cái
cách thức thanh toán bằng cái số dư khả dụng á, bởi vì là hiện tại nó đang là một dự án sắp sửa được tung ra mắt thôi. Thì bây giờ chẳng hạn trong cái ví dụ này á, nó hiện ra sắp tới cái đội ngũ team nó sẽ thiết kế ra được cái cách thức thanh toán như thế này, để mọi người có thể là mọi người bấm vào cái chỗ là phương thức thanh toán á, nó sẽ hiện ra cái chỗ là trả bằng cái ví nội cái ví của mình, ví bên sheet, và cộng với lại là cái tài khoản khả dụng. And then you simply continue the payment process. You will then see here the available balance of your internal wallet. And if it's sufficient, then it's also going to show you the utility balance that you have available. And also if it's sufficient, you will be able to continue with your payment. Và khi mọi người bấm cái nút là tiếp tục á, sau khi mình chọn cái phương thức thanh toán rồi á, thì sẽ hiện ra cái mục đó là mình chọn cái đồng tiền mình muốn trả để mà mua cái gói siêu cấp đó. Thì lúc đó mọi người sẽ thấy đó chính là mình có thể trả một phần bằng cái số dư trong cái tài khoản khả dụng của mình đó nha, một phần trong đó. Và khi mà chẳng hạn như trong cái tài khoản của mình đã có đủ cái đồng chẳng hạn như BUSD trong trường hợp này, và cộng cả cái đồng của đồng Gymnast chính là cái đồng tiền trong cái số dư khả dụng của mình đó, thì mọi người đã có quyền là bấm vào cái nút là tiếp tục. And then since we just spoke about that internal, I don't have the internal wallet active in this account. That's too bad. Let's come back here. And in the final step, of course, you're going to enable the payment since it's smart contract based, and then you will be able to actually pay before you get the successful confirmation. Thì sau đó mọi người sẽ bắt đầu là có thể bấm vào cái nút là thực hiện cái việc chi trả nha. Đó chính là bước cuối cùng á. Thì cái việc thanh toán này sẽ dựa trên nền tảng chính là những cái hợp đồng thông minh đó, và lúc đó sẽ là cái giao dịch sẽ thành công. And basically that's it. I just wanted to give you that hint for using your internal wallet. Of course, besides having BUSD in your internal wallet, you also need to add a little bit of BNB. Usually, I recommend to have round about 0.1 BNB in your internal wallet to be able to cover any transaction fees that may come up, since these payment processes are blockchain based, and you will need to pay some gas fees to make these transactions on the blockchain. Chủ yếu nó là như vậy thôi. Thì mình đã cho mọi người một chút những cái hướng dẫn sơ bộ nha, để cho biết là sắp tới nó sẽ diễn ra như thế nào đối với cái ví nội bộ bên trong của chúng ta nha, để mọi người có thể là mua những cái gói đất hay là những cái gói super bundle đó mọi người. Thì gợi ý là mọi người cần, ngoài cái khoản tiền là BUSD trong cái ví của mình đó, mọi người có thể sẽ cần cả cái đồng BNB nữa nha. Thì gợi ý cho mọi người là mọi người nên bỏ vào trong tài khoản của mình chẳng hạn cái con số là chẳng hạn 0.1 BNB nha, để có thể là thực hiện cái việc chi trả. Bởi vì là cái việc thanh toán này nó dựa trên blockchain đó mọi người, và sẽ cần cái phí gas nha. Phí gas này nó cần chi trả thì phải trả bằng cái BNB đó. Thì gợi ý là bỏ 0.1 đồng vào trong cái ví của mình. All right, and finally, that's the last update for today. Also very exciting. As you know, we have that buy and burn mechanism integrated into our system to ensure a long-term stable price of the Gymnast token that you earn here as rewards, and eventually also help the price to grow in the long term. Thì cái điều cuối cùng á, chính là cái thông tin cuối cùng cho cái buổi ngày hôm nay, chính là cái cơ chế mua lại và đốt cho mọi người, là cái cơ chế mà được tích hợp vào trong cái hệ thống của chúng ta, để mà đảm bảo rằng cái giá của cái token của chúng ta sẽ ổn định đó, và về lâu về dài nó sẽ tăng. And let's have a look here at the token chart itself. Actually, that's the best way to illustrate it. Thì có lẽ bây giờ chúng ta nhìn vào trong cái biểu đồ của mấy cái token nha, thì có lẽ đây là cách tốt nhất để mọi người có thể hiểu hơn về cái sự phát triển giá của nó. Now, as you can see here, of course, there's always some people, selling their tokens even at the current price. Thì mọi người có thể thấy là hiện tại có cái mức mà nó đang xuống thấp rồi đó, nó đang cái mức thẳng đứng đó, thì có thể thấy là hiện tại vẫn có một số người đang là bán cái đồng token nha, với cái mức giá hiện tại. However, when the buy and burn mechanism kicks in at the end of the month, this is where we use the unqualified pool rewards from the leadership pools for buy and burn, and it
spikes up the price, as you can see here. That's just a short-term event, but it clearly shows how that buy and burn mechanism does affect the price. And this is just a very short-term view. If you put this in the context over the long run, as we keep growing as a community and we add more and more of that buy power, it's going to help the price grow. And as we talk about here in that post, those who understand the power of this buy and burn mechanism and are able to hold their GymNet tokens for maybe a year or two, those are going to be the ones who will greatly benefit from those who prefer to sell their tokens in the short term. Thì mọi người có thấy là hiện tại cái cơ chế buy và burn này là cuối tháng nó sẽ được cái you said about one second the pool revenue, the pool rewards from yes, leadership. We have where's my mouse pointer gone again? Just a second. Yeah. Here it is. We have these turnover pools and leadership pools, where a certain amount gets added as pool rewards. Let me see if I can find them here. That's a lot easier, of course. Reflection pool. So this is what I mean, for example. These are all qualified, but we also have these pools and the level 24, 25 pools. If there's 0 qualified participants, whatever amount is added here will at the end of the month be used to fuel the buy and burn mechanism. Đó, thì mọi người có thể thấy là đây có một cái pool nha, những cái pool này á, những cái pool này gọi là những cái pool lãnh đạo thì phải, đúng rồi. Thì nếu mà không có ai đạt được cái đủ điều kiện để đạt được những cái phần thưởng nha, thì toàn bộ những cái doanh thu NFT giành được á, thì lúc này sẽ được hoàn toàn bỏ vào trong cơ chế là buy và burn nha. Và khi mà cơ chế buy and burn này được kích hoạt á, chẳng hạn vào cuối tháng 7 này á, thì cái giá nó sẽ tăng lên. Như mọi người thấy là chỉ trong khoảng thời gian ngắn hạn đó thì nó có thể tăng, nó từ thấp nó đã tăng lên cao rồi trong thời gian đó. Và đó chỉ là trong thời gian ngắn hạn mà thôi nha. Thì mọi người có thể thấy rõ ràng đó, vậy là cái cơ chế buy và burn này nó có ảnh hưởng tới giá rất là nhiều, và về lâu về dài nó sẽ mang rất là lợi. Và nếu mà ngày càng có thêm nhiều cái áp lực mua nha, ngày càng có nhiều người muốn mua cái đồng GymNet thì nhiên là giá nó sẽ tăng lên rồi. Và những ai mà hiểu cái cách vận hành của cơ chế mua lại và đốt cháy á, và những ai mà giữ cái đồng token của GymNet trong một thời gian lâu hơn, chẳng hạn trong 1-2 năm á, là những người sẽ có được cái phần lợi rất là nhiều so với những người mà bán cái đồng GymNet ngay bây giờ. And again, think about this. After the webinar, sit down, think about what you've just learned here today. In the long run, look, when the price is low and you take a certain dollar amount, of course, at lower prices, you can buy for the same dollar amount a lot more tokens, which is currently happening. We were able to buy back over 6 million GymNet tokens and burn them. So we reduced the overall token supply by 6 million tokens. Those are gone. They will never be available as market supply again. Những cái người mà những cái người mà tham gia webinar hôm nay á, thì sau buổi hôm nay có thể ngồi xuống và thử nghĩ về nghĩ về cái chiến lược lâu dài của chúng ta trong cái việc là giữ cái đồng GymNet thử xem như thế nào. Chúng ta có thể biết được là một khi mà cái cơ chế vận hành buy và burn này á, cơ chế buy và burn này đã được vận hành đó, thì mọi người như Timur vừa mới nói á, thì cái lượng đồng token mà sẽ được dùng cho cơ chế này á, trong thời gian suốt sau này sẽ là 6 triệu token như vậy. Thì tức là 6 triệu token này sẽ được bỏ vào cơ chế mua lại và đốt cháy á, tức là toàn bộ 6 triệu token sẽ được hủy đi, thì tức là giảm cái lượng token xuống, thì mọi người có thể hiểu được cái giá của nó sẽ tăng lên. Right, and right here you may have seen this chart before, as we already shared it quite a few times in our webinars. We have that sell pressure coming from those who are short-term sellers and prefer to immediately sell their token rewards even at the current price level. Thì mọi người có lẽ mọi người cũng đã thấy cái bảng này rồi, nhưng mà
Ở đây nè, thì trong cái bảng này mọi người thấy là trong cái khoảng thời gian vừa qua đã có một số người đã quyết định là bán nha, bán những cái đồng token họ đang giữ với một cái mức giá là tương đối thấp. And actually, those who understand the long-term potential and our long-term vision with this project, they should be happy about those short-term sellers because they allow us with the same dollar amount to buy a lot more tokens back from the market and burn them to reduce the supply. And as we keep growing as a community, you are part of this growing community, we are going to reach a tipping point where the demand will surpass the sell pressure, which is going to cause the token price to rise. And those who were able to accumulate and hodl, that's what it's called, right? Hold on dear life, hodl their tokens, those will be the ones laughing last in the long run. Ok, những ai mà hiểu về cái tầm nhìn lâu dài của chúng tôi, những ai mà hiểu về cơ chế lâu dài của bên chúng tôi thì mọi người nên vui vì cái áp lực mua, áp lực bán này, những người mà đang bán cái này, bởi vì là cái lượng đồng token vào cái cơ chế buy và burn sẽ ngày càng lúc càng nhiều hơn. Và khi mà chúng ta là cái cộng đồng chúng ta mà phát triển càng lúc càng lớn á, thì sẽ đến một lúc nào đó chúng ta sẽ chạm tới một cái mốc mà cái nhu cầu cái đồng token sẽ cao hơn so với là nhu cầu bán, và khi đó cái giá của đồng token sẽ được tăng lên. Và đối với những ai mà tích lũy cái đồng token này, những người mà níu giữ cái đồng token này á, là những người sẽ có cái tiếng cười cuối cùng. So let this sink in. If you didn't understand it quite yet, no problem. Just rewatch the recording after it will be uploaded in an hour or two to our YouTube channel. Let that information sink in. Make sure you understand it. And then if you're an active affiliate for Gym Street, pass on that knowledge to your team members and also help them understand the power of this buy and burn mechanism. Thì mọi người cứ để từ từ cho nó thấm vào mình đi. Những ai mà hôm nay chưa có thật sự hiểu tất cả những cái điều đã được nói ở trên đó, thì mọi người có thể coi lại cái video mà của buổi hôm nay sẽ được up lên trên cái YouTube nha. Và đối với những ai mà là những cái thành viên tích cực của cái cơ chế là cái affiliate system, cái hệ thống liên kết đó, thì mọi người hãy truyền tải những cái kiến thức này cho những cái người bạn của mình, những người trong đội ngũ của mình, và nói cho họ biết về cái sức mạnh của cái cơ chế là mua lại và đốt. Okay. Right, guys? This one we already talked about, so we have come to the end of today's hottest news and updates webinar. Thank you so much for joining, and I look forward to seeing you again here next week. Thì mọi người ơi, đây chính là cái kết thúc của cái buổi webinar hôm nay rồi, về những cái thông tin mới nhất, hot nhất, những update thú vị nhất, và hy vọng là sẽ gặp lại mọi người trong tuần sau.